Ok. Giờ cô Bi ngồi ở đây nhá, cô đi ngồi ở đây mẹ chụp hình cô Bi cho cô Bi để đi làm passport cho cô Bi đây. Các cô chú ơi, chào cô chú đi. Em chào cô chú đi. Ready, big boy? Chào các cô các chú. You ready, Kobe? Chào các cô các chú. Hi. Kobe say hi. There's that smile. Đấy, nó đang mò mẫu đây, ngồi đây đi, ngồi đây cho mẹ này. Đây cho mẹ cho này cầm này, đây. Cầm này ngồi đi. Đó, đúng rồi. Đứng đây nhá. Ây à, đứng đây cho mẹ chụp hình nhá, Kobe nhá. Để mẹ kéo cái áo xuống xem nào. Kéo cái áo xuống nào. Để mình đẹp trai mình ý nhá. Mình đẹp trai mình ý cho mẹ nhá. One second. Để kéo áo xuống nào. Kéo áo xuống nào, đóng cái nút áo rồi nào. À thôi được rồi. Rồi sao hôm nay khó chịu thế nhỉ? Daddy ơi, I need to help daddy. Có đi. À đây này, rồi, ra đây mẹ cho cái này luôn. Này, ra đây. Ngồi đây này. Đi, ra đây cầm luôn, đi. Yeah. Ôi, con trai của mẹ ơi. Đứng đây nhá, đây, này, rồi, đây. Đó, thấy chưa? Kobe so handsome. Okay, look at mommy. Kobe so handsome. This is not gonna be easy. I think I need to hold him still. Yeah, you hold Kobe. I think Daddy need to hold Kobe so that mommy can take picture. Kobe, little monkey. Because you're so monkey now. You're a monkey. Okay. Thôi mọi người, đấy mọi người thấy không, chụp hình cho nó vất vả. Hôm nay tụi mình có hai cái việc quan trọng cần phải làm, đó là đi nộp hồ sơ để làm passport cho em Kobe này, với lại cái gì nữa nhỉ, đi trả một cái món đồ cho em Kobe nữa, tại vì em ấy dùng không có được á, cho nên là mình đem đi trả luôn, chứ tại vì nó cũng hơn 1 tuần rồi, sợ là để lâu quá người ta không có cho trả ấy. Oh, thank you babe. Finally we done with Kobe passport photo. Yeah, finally got him to sleep. Little monster. Với khoe với mọi người thành quả của hai đứa. Làm xong hồi sáng rồi, nhưng mà bây giờ mình mới khoe với mọi người, tại vì ban đầu không tính quay video đâu. Thế xong rồi tại vì hôm nay tụi mình cũng khá là bận đấy, cho nên là mình nghĩ là sẽ không quay video nữa. Nhưng mà cái đang ngồi mình suy nghĩ ra là mình nhận một cái tin vui, cho nên là muốn khoe với mọi người, muốn chia sẻ với mọi người. Đây thì trước tiên nha, ở đây là mình có hai cái bịch khô bò, một cái là loại là làm theo kiểu Việt Nam á, là có ngũ vị hương rồi xả rồi nọ kia ấy. This is my favorite right now. Yeah. Really? Excellent. Yeah. Đây là lần đầu tiên anh Quýt ăn khô bò theo kiểu Việt Nam như vậy á. Còn đâu theo kiểu Mỹ thì nó sẽ có những cái vị khác. Mình đã chia sẻ trong một cái video làm khô bò rồi đó mọi người. Đấy, mình xé cho mọi người coi này. Ướp theo kiểu Việt Nam ấy thì là nó sẽ mềm hơn rất là nhiều luôn này. Mềm dễ xé hơn rất là nhiều luôn. Much softer. I love it. Excellent flavor. Yeah. Non-long. Ngon hả? Rồi nhai đau hết hàm luôn mọi người, nhai quá trời luôn. Ok, chia sẻ mọi người một tin vui, đó là hôm nay là anh Quýt mới báo cho mình biết là anh Quýt được thưởng. What's that? I heard you got the bonus. Got my bonus this year. Yeah. Ooh. Yeah. Pretty good. Yeah. But got lucky. Nah, not lucky, babe. You work hard the whole year, so you deserve it. Yeah. I think some of it has to do too with just how I approach those meetings with management. My one-on-one meetings are pretty much the same every year. You know, they So always. you mean a review? It's funny because it seems like every year it always ends up being some like complaint fest. You know, where everyone kind of comes in and brings all their anger and frustrations. You know, and I know management, they always ask you that. You know, every time I come in there, it's always the same. Like, do you have any Questions? any issues or things that we should change and this and that? But every time they ask me that, I always, if I complain about it, it's almost like me telling them that I think I can do their job better. I don't know, but I keep it short. I keep it simple. You know, I just say I'm happy. You tell me what to do, and I'll do it as hard as I can. Jason told me. I always save your review for last because you're so easy, you know. It's like You have to deal with all the complaints first, right? Oh yeah. Đó, mọi người biết không? Tại vì mà anh Quýt đang chia sẻ là tại sao mà anh Quýt lại được những cái tiền thưởng á, mỗi năm á, tiền thưởng của anh Quýt thì mọi người biết là cũng khá là tốt đấy mọi người. Mỗi năm á, là anh Quýt được thưởng nhá, cao nhất là tùy vào cái tình hình kinh doanh của công ty. Ví dụ như năm nay là đang dịch bệnh như vậy thì công ty nào cũng chịu một cái tình cảnh chung, đó là kinh doanh không được thuận lợi này.
thì năm nào cao là anh Quýt cũng phải được 20.000 đô. 20.000 đô cho tiền thưởng cuối năm đó mọi người. Thì thường nó vào tháng 3 này. Còn đâu thấp á, thì là cũng phải là đến 10.000, 8 đến 10.000 đó. Thì sau khi trừ thuế này nọ đi thì cũng còn nhiêu đó. Cái tiền thưởng cao như vậy không phải tự nhiên mà có, tại vì cái thời gian mà anh Quýt làm việc ở nhà á, thì mình hiểu hơn về cái công việc của anh ấy rất là nhiều luôn. Và cái gọi là cái đạo đức nghề nghiệp của anh ấy làm ấy, anh ấy thực sự là rất là tập trung làm việc luôn, làm việc mà quên thời gian, quên mình luôn đó mọi người, quên ăn quên ngủ luôn. Thì mình cảm thấy nhiều khi nó cũng là một cái tốt và cái không tốt đó, đúng không mọi người? Cho nên là có mấy lần mà phải vô bệnh viện là bởi vì là cái bệnh dạ dày đó. Cho nên là mình thấy là ăn uống thất thường như vậy, cho nên là ở nhà là mình hay nấu đồ ăn cho anh ăn, rồi đến giờ là mình mang cho anh đồ ăn lên cho anh, hoặc là mình hỏi anh là có đói hay không. Nhiều khi mà làm tập trung làm nó quên ăn luôn á. Mà anh ấy có kể là trong chỗ làm của anh ấy là có những người ấy là coi Netflix suốt ngày luôn hả baby? Your coworker watch Netflix the whole day too. Some of them, yeah. It's frustrating, you know, and every other week of the year, I'm upset because I feel like I'm doing all this work while they're just kind of just chilling. But this is the one week of the year where I'm walking around with a smile. It's like, hey. Ví dụ như người ta đi được làm việc ở nhà, ví dụ như là mỏi lưng mỏi người cái kêu anh ơi anh nằm ở đây nghỉ xíu đi, hay là nghỉ 5-10 phút gì nữa rồi hãy làm tiếp không. Mình phải chuyển cái phòng làm việc của anh Quýt vô cái phòng của em Kobe bây giờ á, để cho anh Quýt có thể là tập trung làm việc mà không bị quá ồn ấy. Tại giờ em Kobe em mới hay la hét rồi nó hay giỡn ấy, nó hay la hét lớn ấy, cho anh không tập trung làm việc được. How many work experience you have? 17 years. Wow, 17 years. Yep. And I've always, I think, gotten pretty well respected, rewarded pretty well. Year 3, my third year working, that was the only time really in my entire career that I let management know I wasn't happy. I was hot, and I've always been super nice. And that manager, I think, but that's the thing, you know, you get angry all the time. You lose that. You kind of lose that punch because people get used to it, and it's like, but you're a super nice guy all the time, and then you get upset. They'll listen. You know what I mean? It doesn't become like this person's always complaining. You know, I never complained once, but after 3 years of busting my butt and being told I'm like a high, like they were giving me an average score but saying it's a really high, it's like that's not, no, you know, I'm not working for your thumbs up. You know, I want more money or I want a raise. I'm not going to continue working really hard just to be told thank you. You know, show me, reward me, or I'm not going to be here much longer. And they immediately gave me the raise. They gave me the promotion that I was looking for. This company or the company you work? This company. Oh, really? Yeah. That's why I'm still here 13 years later, though. But I think, you know, sometimes you're just too nice, you two people, you know. Nick said that you should be a vice president, but because you're too nice, you know. I don't want to be a vice president. cái anh này là cái chú này, chứ thực ra cái chú này lớn tuổi rồi. Chú này là trước là sếp của anh Quýt á. Anh Quýt đã dắt mình tới nhà chú chơi một lần rồi. Chú ấy rất là thích anh Quýt luôn. Chú ấy bảo là chú ấy coi anh Quýt như là cháu của mình vậy đó. Cho nên là chú ấy có gì chú cũng chỉ bảo, chú ấy chia sẻ hết. Chú ấy bảo anh Quýt nên là phó giám đốc đi, tại vì với cái số năm đi làm và kinh nghiệm của anh Quýt á, và cái năng lực của anh Quýt thì hoàn toàn có thể được. Nhưng mà anh Quýt nói là anh Quýt không có thích kiểu như là ra lệnh chỉ bảo. Anh ấy muốn là một cái người mà được va chạm, được tiếp xúc với công việc nhiều hơn là cái người mà kiểu như cầm tay chỉ bảo người này phải làm này làm kia ấy, thì không có phù hợp với tính cách của anh ấy. Mình cũng thấy như vậy, đó cũng là một cái điểm mạnh và một điểm yếu của anh Quýt luôn. Tại vì anh Quýt rất là tốt với mọi người. Ví dụ anh không có anh ấy tức ai đó, nhưng anh không bao giờ anh nói ra, hoặc là anh ấy chửi người ta, hoặc là anh ấy có một cái sự mà đối xử mà không tốt với người ta ấy. Cho nên là nhiều khi như vậy ấy, là cái cá tính của anh ấy như vậy, cho nên là anh cũng không có leo được một cái chức mà cao hơn được ấy. When I moved to Vietnam, I was like the lead technician of the ship, and there was Jason who worked right next to me. We're buddies, but he was a lead technician as well. Kind of different role. You know, I left, and then the manager ended up leaving a few months later. And Jason became the manager and called me up and was like, "Hey man, if you come back and work, you know, I'll give you a $10,000 raise and promotion and all this stuff to come back to work." And I was like, okay. Dang. That's the greatest phrase I ever got in my life, was I quit. Đó mọi người, đó là cái thời điểm mà anh Quýt đang ở Việt Nam ấy, anh Quýt đang sống ở Việt Nam.
Sau đó thì là khi mà nhận được cái tin đó thì tụi mình cũng rất là quyết định, cũng suy nghĩ lắm. Tại vì không biết là tại lúc đó mình chưa có thẻ xanh, mình chưa có nộp thẻ xanh để qua Mỹ nữa. Mà hai đứa nếu như mà kết hôn thì lại phải xa nhau ngay như vậy thì không có được ấy. Thế là lúc đó tụi mình mới bắt đầu là nộp thẻ xanh. Thế nhưng mà cái cơ hội này nó là một cái cơ hội cũng khá là khó kiếm. Bây giờ nếu như mà anh quay trở lại Mỹ, liệu là anh có được một cái công việc mà tốt như vậy hay không, và lương cao được như vậy hay không. Cho nên là lúc đó tụi mình cũng quyết định là thôi, hên xui đi. Nếu như giả sử là mình 1-2 năm nữa mà mình vẫn chưa nhận được thẻ xanh thì anh Quýt sẽ bỏ cái công việc đó và anh Quýt lại về Việt Nam với mình, hoặc là anh Quýt sẽ kiếm một công việc khác. Thì lúc đó mình bảo là đằng nào cũng phải chờ đợi thẻ xanh ấy, cho nên là hên sao là cái thời điểm đó là 4 tháng là mình đã được chấp thuận hồ sơ rồi. Tại vì cái hồ sơ của mình nó rất là mạnh ấy, cho nên là người ta chấp thuận luôn, người ta chấp thuận nhanh lắm. 4 tháng là chấp thuận rồi, cho nên là sau 5 tháng là anh Quýt về Việt Nam cưới mình luôn. Thế là sau đám cưới 2 ngày là mình qua Mỹ luôn đó. Có một cái câu mà anh Quýt hay nói mình là luôn luôn là tốt với tất cả mọi người xung quanh. Tại vì mình không biết là được là cái người đó ngày hôm sau sẽ trở thành ai trong cuộc đời của bạn. Cho nên là mình luôn phải trân trọng cái người đó, luôn phải đối xử tốt với những người xung quanh mình ấy. One thing you share with me about like when your boss asks you something, you shouldn't say like you don't know. Yeah, I learned that really on. That was a really great lesson I learned. I couldn't even remember the guy's name, but he was a manager, and he asked me about something. No clue, but I said that, and I was like, I don't know. And he kind of pulled me aside, put his arm around me, and said, "You know, son, I'm going to tell you some good advice here. When a manager asks you a question, you never say, I don't know. You either give them the answer or you say, let me find that answer for you. Let me ask around and find that out. Because that shows, initiative, shows, look, like don't go and find, don't go asking around. Let me get that answer for you, and give me a chance to shine. Don't ever tell a manager I don't know. So it was good advice, and kind of something I've always used. I make that mistake before. Yeah. I said I don't know. Yeah. Remember Simon? Well, it's easy, and I did too. Early on in my career, just because I thought, in your mind, they're asking you a question. Well, I don't know the answer. I'm going to be honest and just say I don't know the answer. But the correct answer is, let me ask around. Let me do some research. I'm going to get that answer for you. That tells them. That shows them that you're not just find somebody else. You're a go-getter. Yeah. So this is great advice. I don't know. I've always used it though. I like it. Và còn một cái điều nữa mình rất là thích anh Quýt trong cái việc mà đạo đức nghề nghiệp của anh ấy, đó là lúc nào anh cũng đi làm việc trước. Ví dụ như là cái giờ làm việc của anh ấy nhá, là từ 12 giờ trưa mà cho tới 10 giờ tối, làm việc 10 tiếng một ngày liên tục như vậy á. Thường là không có giờ nghỉ trưa, mình chả thấy nghỉ ngơi gì hết. Mà chắc là anh chọn cái giờ như vậy á, tại vì hình như cũng có được chọn cái giờ hành chính á, nhưng mà anh chọn cái giờ như vậy. Thứ nhất là anh không muốn là anh được nghỉ 3 ngày cuối tuần lận, thì anh được dành với hai mẹ con mình 3 ngày cuối tuần. Lúc nào anh ấy cũng 11 giờ rưỡi là anh ấy đã ngồi vào bàn làm việc rồi. Đó, 12 giờ mới bắt đầu làm việc nha, lúc nào 11 giờ rưỡi cũng bắt đầu ngồi vào bàn làm việc luôn rồi. Chuẩn bị này nọ hết rồi, xong rồi chia công việc cho từng người trong thành viên ấy. Đến 12 giờ khi mà cái nhóm của anh ấy, cái team của anh ấy vô làm việc là mọi người đã được phân công công việc xong rồi, chứ không phải chờ anh ấy tới xong rồi là phân công công việc nữa. Mình nhớ là có một cái thời gian mà mình còn mới qua Mỹ xong mình đi làm á, thì anh Quýt cũng nói mình y chang vậy á. Anh nói là anh biết là mọi người ở chỗ làm của em hay thường tới làm trễ. Thế nhưng mà thứ nhất em là người mới, thứ hai là em nhà mình cũng gần chỗ làm đó, thì em cứ tới chỗ làm trước 5-10 phút thôi cũng được, là người ta đã đánh giá em cao hơn rất là nhiều rồi. Chứ đừng có để mà tới cận thời gian đó rồi mới tới ấy, thì nó không có tốt, nó không có hay cho cái sếp của em, nó sẽ có nhìn nhận em không có tốt đấy. Đó, thì đúng quả như vậy nha, là mình có chia sẻ một cái bài viết đó trên YouTube rồi đó mọi người. Thì một thời gian khi mà mình lúc nào mình cũng đi làm sớm như vậy á, và ra về trễ khoảng 5-10 phút á, thì sếp mình nhìn mình bằng con mắt khác và đề bạt mình lên một cái vị trí mới. Nói chung là mình học hỏi được anh ấy rất là nhiều, không phải là anh ấy quá là giỏi hay gì hết. Thế nhưng mà có những cái thứ mình thấy là đối với những cái bạn trẻ, đặc biệt là những người mới ra trường á, thì đó là những cái kinh nghiệm mà mình nghĩ là cái thái độ làm việc á, mình nghĩ là sẽ được đánh giá rất là cao luôn trong công việc. Đó, mọi người thấy không? Cho nên là cái lý do vì sao mà anh ấy không được tiền thưởng cao như vậy thì cũng không đúng không? Còn một cái điều nữa mình muốn chia sẻ, đó là những cái điểm thưởng, những cái points, your points, right? Like, I get a lot of points. Yeah, anh biết có quá nhiều points luôn. And they can come from anyone. I can get them from the field technicians I work with, vice president, managers. Customers, just we keep building them up. I mean, right now I've got thousands. Yeah. And it's like, what are we going to buy? We're going to buy Kobe, all these cool toys. Mọi người biết là những cái đồ dùng của anh Kobe giống như là
bình uống sữa là mọi người biết là những bình uống sữa của Philips Avent nếu mọi người mua bên ngoài á, 3 bình sữa thôi cũng 20 mấy đồng rồi. Đó, những cái thứ mà nhỏ nhỏ như thế, hoặc là cái cổng mà chắn trên cầu thang này cho anh Kobe là đỡ leo xuống, không leo xuống cầu thang được này. Đó, những cái thứ mà dùng cho em bé thì là toàn bộ cái đó là tụi mình không mất tiền mua, là tại vì toàn những cái điểm thưởng của anh ấy. Có một cái trang web ở trên của công ty, nó link với lại cái trang mua hàng, nó link với lại cái điểm thưởng đó, thì anh Quýt sẽ mua hàng dựa trên những cái điểm thưởng đó và mình không mất tiền. Đó, cho nên là tụi mình cũng đỡ được rất là nhiều cái chi phí khi mà mua sắm đồ cho anh Kobe luôn. Đấy mọi người ơi, đây là một trong những cái cuộc trò chuyện của hai vợ chồng mình mà nói chung là tụi mình cũng rất là hay trò chuyện với nhau á, về công việc của nhau á, để xem là đối phương là đang cảm như thế nào, rồi đang cảm thấy như thế nào, rồi là cái công việc của họ đang như thế nào. Mọi người thấy là mình cũng rất là ít khi chia sẻ về công việc của hai vợ chồng mình, nên là những cái video mọi người coi ấy, thường là những cái video về cuộc sống gia đình, nói chung là những cái sự mà vui vẻ hạnh phúc của gia đình thôi. Đó là cái thông điệp mà mình muốn truyền tải đến tất cả mọi người, đó là hãy chăm lo cho gia đình của mình đi, hãy có một cái cuộc sống đơn giản thôi nhưng mà hạnh phúc. Tại vì cuộc sống của mình là những người thân bên cạnh mình mà, cho nên là mình hãy làm cho những người thân bên cạnh của mình hạnh phúc đi. I mean, the virus, I almost feel like this last year we've been so lucky. Like, typically before the virus hit, I had to go into the work, and leave you guys for 11 hours. And that's so many great memories with Kobe I would have missed. Yeah, you don't miss any milestone. Yeah, be able to. I mean, it makes work a little more stressful. Trying to do my job with Kobe in the background can be a challenge sometimes. But I wouldn't change it for the world. I mean, I've been like so happy to be able to just spend every moment with Kobe and catch every milestone. Okay. Thank you, baby, for helping me sharing the great story, the great experience with everybody here. Yeah. So we were lucky. We got a great bonus. I think it's time to go celebrate. Do you want me to cook something like a big meal for you, or you want to go to a restaurant and try something else? I think we should go out and to a nice restaurant. Let you relax. Just what are you hungry for? I don't know. No. You choose. You choose. We will think about it. We'll think about it. We'll get back to you guys. Get back to you guys. Ok, rất là cảm ơn mọi người đã theo dõi video này nha. Mong là mọi người tìm thấy một cái sự hữu ích nào đó trong những cái lời khuyên của anh Quýt. Và rất là cảm ơn mọi người đã theo dõi và tiếp tục đồng hành cùng với gia đình The Long Family tới tận bây giờ nha. Nhớ theo dõi kênh Facebook của nhà mình nha, để đón xem, để đón xem những cái video hoặc là livestream sắp tới của nhà mình nha. Hẹn gặp lại tất cả mọi người ở những video tiếp theo nhé. Bye bye. Bye bye. Hang up live.